Great virtues out of compassion for the sake of this assembly and all living beings. Discern the wonderful Dharma will to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, bi thứ vào hồi cập nhật thiết chúng sanh. Thiện thiên diệu hảo luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ni khổ đạo là tốc chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Sư Chế Đô Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu Tô Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Già Đà Già A La Hờ Đế Tam Nhiệu Tam Bồ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and maintain it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa bai jian wan qian an zao yu. 我今见闻得受持，愿解如来真实义。O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Sixth Patriarch, Venerable Shenhua, Shami, all good advisors, Amitofo. 诸佛菩萨六祖师父上人，沙弥。各位上智师阿弥陀佛。Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Lục Tổ, Thượng Thiên Hóa, thầy và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Good. That's what happens during the Dharma request is that when I started talking about the Buddhas and so on, after the chanting, then that's when you bow 3 bows. 3.5 bows and go back to your seat. All right. Yeah, the last 3.5 bows, when I was addressing the audience like Chư Phật Bồ Tát, all Buddhas and Bodhisattvas, that's when you start bowing. You bow actually to the lecturer, okay? Because initially what happened is you do go through this process, we all go through this process to get some help from the Buddhas and Bodhisattvas, and the help comes through me, okay? So that's why eventually at the end you bow 3.5 bows to show your gratitude to my the lecturer taking the time to explain it to you, to be a vehicle to explain the Dharma to you. That's the protocol. All right? All right. The quiz is on after we finish the lecture. There is a quiz. They're not even paying attention, you can tell. No respect, let me tell you. Then you can go back to your seat. After you bow 3.5 bows, you go back to your seat. No, during that's okay now. Next time, you bow when I was talking, you bow quietly, and you go back to your seat. Okay? That's how it works. I was saying that there's a quiz after the lecture. See, don't even pay attention. What can I say? All right. Can you see the slide? You can? Okay, very good. Yeah, there are 2 sets. This is how we're supposed to look at it. Otherwise, we have some problems.
I hope so. Yeah. We work on that. Danny came by and helped last night. All right. Today is the 2nd of December 2012. We are gathered here in Rosemead to discuss the Vajra Sutra. Right now, you should be on slide 392. It's a new section. Subhuti, what do you think? Can the Tathagata be seen by the means of the 32 marks? No, honored one. One cannot see the Tathagata by means of the 32 marks. And why? The 32 marks are spoken of by the Tathagata as no 32 marks. Therefore, they're called 32 marks. 须菩提，有意云何？可以32相见如来不？不也，世尊。不可以32相得见如来，何以故？如来说32相即是废相，是名32相。Tu Bồ Đề ý ông ra sao có thể dựa 32 tướng mà thấy Như Lai chăng? Thưa Thế Tôn, chẳng thể. Tại vì sao? Như Lai nói 32 tướng, tức là chẳng phải tướng, nên gọi là 32 tướng. Okay, this refers to the fact that when Shakyamuni Buddha was here in the world, he has his body. It has 32 marks. Cái này là bàn về lúc mà Đức Thế Tôn còn ở tại thế, còn sống đó, thì riêng quý vị nhìn Đức Thế Tôn mà có Ngài đầy đủ 32 tướng. Okay, these 32 marks are what are called the marks of a superior man. Cái 32 tướng này là tướng của gọi là đại trường phu tướng. Okay, 大丈夫相. All right, meaning that these marks are the culmination, the mark, or the result of the numerous virtues that the Buddhas perfected. All the Buddhas, when they manifest in a body in the world, they all have 32 marks. Mỗi cái hóa thân của Đức Phật đều có đầy đủ 32 tướng. Cái 32 tướng đó là cái thể hiện của cái sự tu hành vẹn toàn cho tới nơi tới chốn của những cái đức mà Đức Phật tu. So it turns out, for example, Bodhisattvas also have the 32 marks. Mấy Bồ Tát cũng có 32 tướng như vậy. Okay. So do the four heavenly kings. Cũng như bốn vị thiên vương cũng có 32 tướng. Many Bodhisattvas have 32 marks. Những cái vị nhiều Bồ Tát, rất nhiều Bồ Tát đều có 32 tướng. Why is that? Because it is an indication if they choose to manifest these 32 marks. Tại vì có nhiều Bồ Tát khi mà họ chọn thể hiện ra 32 tướng, what for? Is to help signify, help reiterate, reinforce the idea that they are cultivating the Buddha's way. Bồ Tát thể hiện 32 tướng, hảo tướng như vậy là để nhắc cho quý vị biết, nhắc khéo cho quý vị biết là họ đang tu cái Phật Pháp. Because when you cultivate the Buddha Dharma, you cultivate the 10 paramitas and the 10,000 aiding practices. Tại vì khi quý vị tu 10 ba la mật, thập ba la mật và 10 vạn cái cái 10 vạn cái aiding practices, chu xỉn, thì then you are in fact
perfecting, in a process, perfecting the 32 marks of a great man. Tu như vậy thì quý vị đang hoàn tất cái 32 hào tướng đó của một đại trượng phu. Is it clear? So for example, if you see people who have 32 marks, for example, Ananda, Venerable Ananda also have 30 of the 32 marks. Ngài Ananda, tổ thứ nhì đó, tổ người Hoa thứ nhì đó, người Ấn Độ thứ nhì đó, là có 30 của 32 tướng. And he manifests those. And the difference between the 32 marks from the Buddhas and the non-Buddhas or Bodhisattvas is that the Bodhisattvas' marks are not quite as distinctive, quite as adorned as the Buddhas. Cái sự khác biệt giữa cái 32 hào tướng của Bồ Tát và Đức Phật là cái hào tướng của Bồ Tát nó không có rõ ràng, nó không có tuyệt vời như Đức Phật, đều rất là đẹp. Okay? This is to tell you that the Bodhisattvas really are enamored with the Buddhas. They worship the Buddha. That's why they imitate their practices. That's why they end up looking just like the Buddhas. Cái này cho quý vị thấy cái tâm người Bồ Tát đó là rất là tôn sùng Đức Phật, rất kính trọng Đức Phật. Thành ra cách mà kính trọng họ bày tỏ cách kính trọng bằng cách là bất chước thì những cái hành của Đức Phật. Thành cuối cùng nó thể hiện ra là họ cũng giống như Phật vậy luôn. Alright? Here's the one thing I want to emphasize here. That is, it may have not registered in your mind properly. Unlike us, thì nhắc lại một chuyện để quý vị nhớ. Khác như người phàm phu của chúng ta, the Bodhisattvas truly worship the teachers. Quý vị biết không? Cái người Bồ Tát, cái tâm người Bồ Tát đó, nó không giống như phàm phu đâu. Cái tâm người Bồ Tát đó, họ luôn tôn sùng cái người thầy của mình. Why is that? Tại sao như vậy? It manifests as they're unable to even form a negative opinion of their own teachers, their own good know advisors. Cái người Bồ Tát đó không có thể nào mà khởi lên một cái tư tưởng mà khinh thường hoặc là không kính trọng một người thiện tri thức của mình. Không bao giờ có chuyện đó được. It's impossible for them to do that. And that's why that's part of perfecting the 32 marks. Đó là cái căn bản của hoàn tất cái 32 hào tướng này. And you see, you can recognize these bodhisattvas and the Buddhas because they really, these are very distinctive features. Cái vị có thể nhận ra được cái vị Bồ Tát tại nó có những cái hào tướng rất rõ ràng. Ai cũng có thể thấy được hết. Okay? For example, you know, in the history of Chinese Buddhism, quý vị biết không? I don't know about the Vietnamese and American Buddhism because I'm new to it, and it's very few records of it. Tại vì quý vị biết không, cái lịch sử của Trung Hoa nó đầy hết những cái chuyện này. Lịch sử về Việt Nam với bên người Mỹ hay là or Korean or Japanese history, I'm not sure, and you can help me out here. But in the history of Chinese Buddhism, there's so many personalities, Buddhist eminent monks. Ở trong cái lịch sử của người Trung Hoa đó, nước Trung Hoa đó, có vô số những cái vị mà người xuất gia, người sư đó, okay, họ thể hiện, cái vị thấy được 32 hào tướng này. You can see, you can observe some of the 32 hallmarks in them. Okay, some of the hallmarks are, for example, the hands. When you can observe this, okay, you can tell one of the marks is that their hands, when they walk, the hands, when you see the hands, they're
they let go of the hands on the sides of the body. It turns out the hands are longer, reach below. See, everyone's paying attention. See, except for John, who's falling asleep. Everyone's paying attention. See, John is fully asleep. So he's true to his word. He said, when I eat this so well for lunch, I will fall asleep during the lectures. He did predict it. Don't give me good food on Sunday for lunch. Okay. So one of the hallmarks you can observe, okay, is that are you ready? When they walk and they put their hands down, you can see the hands reach below the knees. Below the knees. Just like a monkey. So you can tell that, Shana says, you can tell I'm not a bodhisattva. You see that? When they reach their hands down, you know it's below the knees. You'll be disappointed. So that's why, you see, when I walk, you see me doing like this, so that... Bởi vậy, someone commented that, Master, lower your hands. I said, no, I won't do that because my comportment requires me to go like this when I walk. Người chọc thầy, nói thầy thọc cái tay, thầy đi đứng dậy con quay thử, dụ cái tay con quay thử, thầy mới nói không có đâu. Cái oai nghi của thầy bắt thầy mỗi lần đứng ngồi đó phải cong cái tay lại, không được dụ cái tay xuống. And for example, the cheekbones is that of femme fatale. It's a French word, femme fatale. So it's only reserved for men, not women, by the way. Now John's fully awake. All he needs is jokes. Yeah, little jokes. Một cái hào tướng khác là cái gò má nó cao như là cái gò má sư tử vậy đó. Thì cái người Pháp coi câu là người đàn bà mà gọi là sát phu đó, thì cái gò má nó cao đúng không? Của Ngân biết mà đúng không? Gò má cao đó là cái hào tướng, mà thầy nhắc lại hào tướng cho người đàn ông thôi chứ không phải người đàn bà. So right, reminding them that the Vietnamese, the Chinese have this saying that, the women, okay, and you non-Asian people have to pay attention. Okay? If you see an Asian woman, only Asian women, I think, and with the cheekbones are very high like this, I think the Caucasians call it femme fatale, right? Yeah. Am I correct? Tex doesn't even know. I don't know which planet Tex belongs to. But he just came back from Texas, by the way. So it's a different state. He's going to have some, jet lag. State lag. Anyway, so the Caucasian, the Asians, the Asian women, if you see the Asian women, it's only Asian women, I know this is for a fact. If the Asian women have these high cheekbones, don't marry them. Because it's a sign of a husband killer. It's true. Yeah. John now is worried. That's true of all women. What do you mean all women? It's not true for Caucasian women. No? Is it true for Caucasian women? I don't think it is. It is? You think so? It's true for Asian women. It's true. Exactly. No, because I don't tell the things because I know, I observe, I know personally. So. Okay, change the subject. Mình nói chuyện xong rồi. The lady asked in Vietnamese. She says, "Can I ask you a personal question?
I'm told I'm a husband killer because I have my high cheekbone. That's why my husband is dead. And I said, enough said on the subject. Can we move on? Thầy quen một cái người họ hàng, biết không? I know I have a relative. Okay, she's cute, đẹp lắm, gò má cao. So she has high cheekbones. You know, she's so pretty, so sexy, so attractive that men pursue her. Đẹp lắm, thành ra đàn ông thích lắm, cứ đeo đuổi hoài. And you know what? She went through 2 husbands already. Both of them died. Cái bà này quen á, cái nào đã có 2 chồng để chết yểu hết. Mà chồng thứ dữ không, lôi hổ rồi biệt quân người như vậy mà để chết hết. Mà đẹp trai lắm, chồng đẹp trai dễ sợ lắm, mà bà đẹp lắm, bà xinh lắm. Thành ra hình như họ đồn nhau, giờ không có ai cưới bà hết. Sao vậy? Nghe vậy đâu. Không có đâu. Only the Vietnamese women will come up with something like this. She says that she respectfully disagrees, which I put it very politely. She didn't even say respectfully. I disagree. Okay. She says that she says that it's not true because she knows that a lot of women whose cheekbones are not very high and yet they are husband killers. Okay. No comment. Okay. Số phận hết. Để đùa chơi, số phận không có đâu. I'm joking, of course. But you know, it doesn't hurt to know have these little tips. Thì mặc dù thầy đồng ý là thầy chỉ bàn chuyện và chuyện tâm phào chơi vậy thôi, đều thiệt ra mình cũng nên biết một tí về những cái chuyện này. Why is that? Because it turns out that if you consult the physiognomy books from the Chinese physiognomy books, I believe it should be recorded there. Cái này là từ coi sách tướng của người Trung Hoa đó, chứ không phải từ bìa chuyện đâu. Yes. Yeah, I have one that says that. Yeah, one that says that. It's probably translated from Chinese. It's Chinese. It's just translated. It's Chinese. You see? Most of the illustrations are Chinese. Yeah. You see Chinese faces, right? With Yeah. They tried to internationalize it, but it's still mostly Chinese. Yeah. You see? See, I told you. You see, the Chinese physiognomy skills are one of the most accurate. Cái pháp coi tướng của người Trung Hoa nó rất là cao minh. Okay? So don't take it lightly, you know. Does it apply to an Asian woman? Because some women have cheekbone all over the place. Does that mean they hear all over there? Yeah, I think it applies to Caucasian women too. It does. Yeah. They have all high cheeks, mostly. Yeah. They don't apply to Caucasian women? They don't? She says there's a lot of them like that. I don't see a lot of them. Well, I'm sure that when your husband gets older and they die before you, it doesn't count. Có người nói là không có đâu, không phải riêng người Á Châu đâu, người da trắng cũng vậy. Có một người bà da trắng mà nói tôi đồng ý như vậy, thầy nói thầy đồng ý chứ. Như trường hợp bà lớn tuổi, bà 80 tuổi, thầy nói nếu mà chồng bà mà 82 tuổi mà chết á, trước bà thì đó không có thể gọi là sát phu được.
Okay, can we move on? Can we change topic? No? Let's go on. Let's move on. Huh? That's English from the comment. That's Vietnamese from the comment when husband is 82 and he dies before you. That's okay. It doesn't count. Yeah. Okay? And another aspect, since we're talking about, the marks, mình đang nói về cái truyền tướng, okay? Another aspect of the Buddha's hallmark, một cái cách khác, một cái tướng khác của Đức Phật, and you ought to know, okay, is that the feet are flat. Cái chân của Phật á, nó bằng. Yes, flat feet. No, it's a hallmark. It's a hallmark. Yeah. Because no, the Buddha's feet are flat. Okay, and so it says that. So that's why it is said that the Asian men. I only speak of Asian men because it's my experience. They look for wives who have flat feet. It's funny. Okay, we can change subject now. Now the women want to move on. See, puts an end to it very quickly. Another mark, another hallmark that's kind of interesting is they have 40 feet, 40 teeth. Một cái hào tướng khác là có 40 cái hàm răng. So 40 cái răng. So if you're a dentist, and because I have a dentist today, so I thought of this hallmark in the audience, and he's here today. And there are two of them actually. Now only one comes, the other two disappears. But if you see people with 42 teeth, that's a hallmark. 42? Yes, 40. I'm sorry, 40 teeth. Quý vị biết không? Tại trong ngày hôm nay có người gia sĩ nghe giảng kinh thầy mới nhớ một cái hào tướng của Đức Phật khác á, là răng có 40 cái răng. 40 of them. We typically have about 32, 34. That's about it, right? 32, okay? 32, no more than 32? Usually not, rare to have it. You see, because those people are special. They have special virtues. Okay, so they have more than 32 teeth. For example, the Bodhisattvas manifest as 36, 38, or 40. Quý vị biết không, Bồ Tát đó, răng Bồ Tát đó, là khoảng chừng 36, 38 hoặc 40. 40 cái răng. Yeah. Yeah. That's right. That's called hallmark. All right. I tell you, it's unusual. It's not normal at all. Okay. 谢谢啊，再见啊。Okay. Hảo là. Cái bà lăng gì? Bà tu xong bà ăn uống rửa chén xong bây giờ bà đi về nhà nấu cơm cho con. Bây giờ. All right. Any questions about that? Okay, they're very very interesting hallmarks that you can go through the list and you can recognize that these are this. I started by saying that in the history of Chinese Buddhism, a lot of monks manifest these hallmarks. Thành thầy mới đầu nói đó, trong cái lịch sử của Đại Phật giáo người Trung Hoa đó, nhiều cái vị cao tăng đó có những cái hào tướng như vậy, rất nhiều cao tăng. Yes. Would you like a free dental exam after this? I have 28 feet, the teeth, less than 32 even. Too many cavities. Okay. Any questions? All right. And another hallmark is that very long tongue. Một cái tướng khác là cái lưỡi nó dài ấy, rất là dài. Because the Buddha only speaks the truth, he never lies. Một cái hào tướng khác là cái lưỡi nó rất là dài.
Là tại sao như vậy? Tại cả đời chỉ nói thật thôi, không bao giờ nói dối hết. Yeah, look at my tongue again. God. Yes. Any question? Mấy cái đó là hảo tướng. Yeah. She says that she knows, she heard of a lot of Caucasians who have a lot of teeth, like 36, 38 teeth. And I said, those are special people. It's not normal. They're not normal people at all. That's why John never run across them. They aren't many of them. You know, they aren't. Okay? It's a special. No, I never checked the teeth, to tell him the truth. I only bring it up because there's a dentist in the audience. That's why now he's gonna give free dental checkup to everyone. Especially the Mexicans. Yes. What is it with the long tongue? The long tongue? Does it mean you can touch your nose, you have a long tongue? Yeah, you can touch your nose, touch the forehead. Somebody wanted to know! Yeah, it's very long tongue. It's the people who are truthful. Long tongue. No. No, it's just like a dog tongue. You go. Yeah, sao bác? Cái răng nó vuông, cái mặt họ vuông. Yeah. Yeah. Okay. All right. Any questions about this? Okay. Shall we move on? Okay. So why is this? Going back to the Sutra lecture, we are on slide 397. The Buddha says, when you see the 32 marks, do you see the Tathagata's body? The Subhuti said, you cannot see the Tathagata's Dharma body by the means of the 32 marks. Why? Because 32 marks are spoken of by the Buddha as no 32 marks. Therefore, they're called 32 marks. This is a section that bothers the heck out of me when I read it. It's nonsense to me. Đọc cái phần này, Đức Phật hỏi là tại sao quý vị có thể thấy được Đức Phật qua 32 tướng không? Thì Ngài Tu Bồ Đề trả lời ngay lập tức nói không được. Tại sao? Tại vì cái 32 hảo tướng mà Đức Phật nói đó là không phải là hảo tướng, thì mới gọi là 32 hảo tướng. Okay? And this is not clear. What it means is that the 32 marks are the things that we observe on the transformation body of the Buddha. Transformation body meaning this flesh body he manifests in order to teach living beings. Thành cái ý nghĩa là sao? Nghĩa nói là cái 32 hảo tướng là quý vị thấy được trong cái hóa thân của Phật ấy. Hóa thân Phật tức là hóa thân là một cái người trong của thế gian này để mà giáo hóa người thế gian này. Cái đó là cái hành đồng sự của Đức Phật. This is called same work practice of the Buddhas. If he wants to teach humans, he manifests as a human to teach humans. It's called same work. Cái đó cái pháp mà đồng sự của Phật là muốn dạy con người nên thành hóa thân làm con người để mới dạy họ. Thành cái đó là hóa thân. Okay. That's why it's called transformation body. Okay. That body is very adorned so that when you look at the Buddha, you are immediately impressed and smitten and bring forth a mind of respect and admiration. That's natural. Cái người mà có nhiều hào tướng như vậy, quý vị nhìn một cái, những cái tâm nó phát cái lòng sùng kính, tôn kính ngay lập tức, tự động. Okay. Nhưng đều cái 32 hào tướng đó chỉ là cái thể hiện một cái tướng, một cái phương tiện thôi. But those 32 marks are simply expedients, just a tool the Buddha uses to help you
to help relate to you. Okay? But it's not his true being. Để cái hào tướng đó chỉ là một cái phương tiện, chứ không phải là cái thân Phật của Phật. The real body of the Buddha is called the Dharma body. Cái thân Phật mà thân mà chân chính của Đức Phật là cái gọi là cái pháp thân. Okay? Cái pháp thân đó that Dharma body is neither produced nor destroyed, not defiled nor pure, not increased nor decreased. Cái pháp thân của Phật đó nó không sinh, không diệt, không bất tịnh, không tịnh, không tăng, không giảm, mới gọi là pháp thân. Okay? And so when the Buddha says that the 32 marks is actually are saying actually are not referring to what we see as 32 marks. Thành nó nói Phật nói 32 hào tướng, thực ra Đức Phật cũng nói là chỉ về 30 hào tướng không, because he's referring they're not the true actual marks of the Buddha. Tại vì 30 hào tướng đó không phải là cái thật tướng của Đức Phật. Okay? It's only some names, some false names. Cái đó chỉ một cái hạ giả danh thôi. Okay? And therefore, he's clarifying here in this section of the sutra that we should not be attached to marks. Thành trong cái phần này á là cái phần mà Đức Phật dạy rằng chúng ta không nên chấp cái tướng. Because what happens is that it applies not only to us, ordinary people, but also to bodhisattvas. Bodhisattvas are also enamored by the 32 hallmarks by the Buddha. Cái này nói không riêng về người phàm phu mà nói về Bồ Tát cũng vậy. Bồ Tát cũng rất thích cái hào tướng của Phật. Nhất là cái báo thân của Phật. In particular, the bodhisattvas are really enamored with the response body of the Buddha. Okay, and so in this section here, the Buddha uses this section to clarify four things. Cái phần này, cái phần kinh này Đức Phật dùng để mà giảng chúng ta biết không nên chấp tướng, mà có ba cái gồm có 4 cái khía cạnh khác nhau. He says that from a living being perspective, the Buddhas and Bodhisattvas manifest the 32 marks from their Dharma bodies in order to make a connection with them. Tại vì cái phương diện đầu tiên hết á là chư Phật Bồ Tát đó, họ thể hiện ra cái hào tướng 32 cái hào tướng, loại cái hào tướng đó để mà từ cái pháp thân của họ, mỗi cái Phật Bồ Tát đều có cái pháp thân rồi. See what happens is the Buddhas and Bodhisattvas have a Dharma bodies, their own Dharma bodies. And from there, they manifest the transformation body. Từ cái pháp thân đó, chư Phật Bồ Tát mới thể hiện ra cái hóa thân này, gồm những hào tướng này. Okay? Để mà hóa độ chúng sanh. In order to rescue living beings. Okay? Alright. So, but they're not really the Buddha. Thành đừng có nói những cái hóa thân là Phật. Hóa thân chỉ là một cái phương tiện tạm thời thôi, chứ không phải là Phật thiệt sự. Okay? Cái hóa thân này là một cái dụng cụ để mà dạy chúng sanh. Khi mà dạy xong rồi, nó biến mất. So what happens is that this transformation body, transformation bodies that may be replete with the 32 marks, okay, are simply a tool that the Buddhas and Bodhisattvas use in order to teach and transform living beings. When they're done, it will disappear too. Thành ra cái phương tiện mà chư Phật Bồ Tát dùng để mà hóa thân chúng sanh, khi mà làm việc xong rồi, họ sẽ biến mất. Cái hóa thân này nó sẽ biến mất, nó không có tồn tại lâu vĩnh cửu được. Alright, number 2. The 32 marks, as I briefly alluded to, are the proof
of the law of cause and effect. Hồi nãy thầy nói qua loa qua đó, cái 32 hào tướng đó là cái sự thể hiện của cái quả, tức là họ giúp cái đó, họ giúp Đức Phật Bồ Tát chứng minh được cái sự hiệu nghiệm của cái pháp nhân quả, cái luật nhân quả. Okay? So the 32 hallmarks are the proof that the law of cause and effect really work. Tại vì when you perfect the goodness will manifest through those 32 hallmarks. Tại vì khi vị tin cái luật nhân quả mà làm thiện, tu thiện, thì từ từ cái hành động, cái cuộc sống lương thiện, đạo đức của quý vị nó tự động nó được phản ảnh bởi cái hào tướng của vị. Con người nó đẹp và nó có những cái hào tướng. In other words, if you lead a virtuous life, then naturally you have the semblance, you have these hallmarks, you have features that are similar to the hallmarks. Những cái người mà sống một đời lương thiện và tốt lành thì thường có những cái hào tướng, có giống những cái hào tướng như vậy. Okay? Alright? Such is the laws and cause and effect. Đó là cái luật nhân quả. Okay? So for example, you see people and you look at the physiognomy and you see that the physiognomy is actually usually a reflection of their spiritual life, their value system. Thành ra nói một cách nói chung về cái tướng á, thì quý vị biết không? Cái tướng của con người đó nó phản ảnh lại cái cuộc sống đạo đức tâm linh của họ. Okay? I give you an example I like to bring up is that from my master, Venerable Sri Noa. Tại vì thầy cho thầy thích đem cái ví dụ này là cái ví dụ của ngài Tiến Hóa đó, ân sư của thầy đó. When he was younger, lúc mà ngài Tiến Hóa còn trẻ đó, his facial features are like a longer. Lúc mà ngài Tiến Hóa còn trẻ đó, cái nét cái đầu của ngài đó nó dài giống ngựa vậy đó. Nó dài mà nó hình tam giác, đi xuống dài xuống như vậy. Okay, cái cằm nó nhọn. You know, when he's younger, his facial feature is like anger like this. Okay, long and angular like this. Lúc còn trẻ đó. Okay. You notice that quý vị thấy mấy cái hình đó không? You see the pictures of black and white of Master Sri Noa was younger, and he's meditating. You see a monk dressed in gray, and and he sits there meditating. You see the facial features like this, with the angle like this, long, very long. Mấy cái hình như vậy. Yeah, ốm nhách à. Yeah. Okay, and he is considered to be tall. Back then, men are about 4 feet tall, I think. I exaggerate a little bit. It's okay. Now, Roberta feels so tall now among them. Okay, so actually, when you look at a picture of Master Sri Noa on a gallery, you go to the DRV sites, I hope you see, I don't know the galleries of Master Sri Noa, you see the facial features like this. And then, over the years, after he came to the US, I see his pictures as now becoming rectangular. Sau này, khi ngài Tiến Hóa tu càng lâu, thì bắt đầu tu Đại Thừa. Nhất là sau khi gặp ngài Hư Vân này nọ, thì cái nét mặt ngài Tiến Hóa đổi. Mấy cái hình ở Mỹ này, cái ngài Tiến Hóa bây giờ thành cái hình chữ nhật. Okay? So the facial feature now becomes rectangular. Why is that? Yes? Good American food. Good American food. Nó là tại vì được ăn hamburger và French fries. I interpreted that a little bit. Hamburgers and French fries. What does it mean? Tại sao như vậy? What happened is that when it's angular like this, meaning it's balanced between brains and virtues. Okay? Cái mặt mà nó vuông như vậy là nó có sự thăng bằng giữa
cái trí và cái đức và cái đạo đức. Okay, yes. You think his bone structure actually changed? Actually changed. You changed. Okay. Cái này ông hỏi thầy có tin rằng là cái xương nó đổi, tôi nói thầy tin như vậy. Okay. Yes, John. Is this only for men, or can you apply that to women too? Brains versus virtue on the face. Don't talk about women. They don't have it. All of a sudden, your face went from here to here. Yeah. Ông hỏi gì cái này chỉ là về cái tướng vuông, nhưng mặt vuông như vậy là chỉ đàn ông hay đàn bà. Thầy nói đừng nói chuyện đàn bà, sao đàn bà có chuyện đó được. Ông nói thầy nói như vậy một cách tôi thấy cái mặt thầy tự nhiên từ vuông thành méo. Which reminds me of a true story. Cái này là thầy nhớ cái chuyện là từ xưa cách đây cũng 7-8 năm rồi. This is several years ago. And I went. I brought. I can't name names, so I'm going to disguise the identities a little bit. Okay, but it's fine. Family. Okay. So I came. I have a family thing. Bữa đó là thầy không dám nói tên là tại nói có được xúc phạm người ta nói thầy nói xấu rồi họ kiện thầy phiền lắm. Đây là cái gia đình của thầy. Okay. So tới thăm một cái người trong gia đình đó. So I went to pay a visit to a relative. Okay, with another relative, and the other relative is really crazy, very mean people. Cái gia đình này, cái gia đình đó họ thiếu đạo đức, sống hơi thiếu đạo đức một tí. Okay, and my entourage, there is a person who's very good. Có trong cái nhóm của thầy đi đó, họ hàng thầy đi đó, có một cái người phụ nữ. This is a woman who's very virtuous. Cái người này đàng hoàng lắm. Therefore, her face is kind of squarish with cái hình cái nét mà nét lá xoan. Okay, nó vuông ở trên xong nó xoan ở dưới. Người phụ nữ đó. So I'm describing to you the women's feature. You know, it's kind of squarish at the top, and then it angles into like this. Okay, that's a very desirable feature in women, by the way. Okay, like that. Okay, so and she's pretty, xinh. And so when she came and spent about half an hour with that family, okay, the other relative family, thành cái cô đó, cái con nhỏ đó, nó tới cái gia đình kia, họ hàng hết tất cả, thăm một nửa tiếng rồi sau. I happened to sit there. I was a monk, of course, several years ago. I sit there and look at her, and I saw how her face become distorted. Lúc mà thầy mới vô tình nó ngồi nó nghĩ mơ màng nghĩ chuyện gì này đó, thì là họ nói chuyện tầm bậy tầm bạ, không thầy muốn màng cái chuyện thế sự họ bàn lui bàn tới, thì thầy mới bỗng nhiên mở mắt ra nhìn cái hướng cái cô xinh đó, thì cái mặt cô nó méo xẹo. I saw her face become distorted. Her head become distorted, like the face become like this. It's no longer like this, it's like this. Okay, why? Because she was repulsed by that family. Okay, thành rõ ràng nó mở mắt ra mà thấy là cái nét mặt nó bị méo lại tại sao? Tại vì đang tởm cái cách nói chuyện, cách sống và thiếu đạo đức của họ, của cái gia đình mới tới không. Dễ sợ như vậy. Okay, cái tâm của cái cô này nó khó chịu, ghê tởm, thành cái mặt nó méo xẹo ra. Làm cái gì thấy? So what happened is that
this lady here is so disgusted by the lack of virtues and the improper attitudes from this family that her face, her face was distorted. That's, of course, it's not the regular eye. Okay, đó không phải là mắt thường, mà cái mắt là cái mắt mà thầy mở ra mà thấy đó. Okay, là thầy thấy đó, cái mặt nó xèo, nó vèo lại, nó vèo qua, nó méo lại. Okay, so and look at that, and if you have that kind of energy, then eventually the bone will change. Okay, nên quý vị biết vì như vậy quý vị biết đó, là cái tư tưởng của mình nó khiến cái mặt mình nó đổi, cái người mình nó đổi. Okay, I give you an example of this. Thầy cho quý vị một cái ví dụ khác. Okay, and this is embarrassing. I'm warning you. Thầy kể quý vị một cái chuyện khác mà cái này nó hơi mắc cỡ một tí. Thành quý vị nghe xong rồi đừng có nói ai biết hết, nghe chưa? Cười nữa. Okay, so it's embarrassing. Once you hear this, don't tell anyone else. Is it a deal? John, you're so dishonest. I cannot believe it. Your face is all distorted now. Lúc mà thầy còn trẻ đó, when I was younger, okay, I came to a temple that is lúc mà thầy còn trẻ đó, lúc đầu tu đó, when I was first in my early career, I was at a big temple where I learned a lot. Tới cái chùa đó thầy học rất là nhiều. And we have such superior dharma that all of us believe we're superior to everyone else. Okay, I can't name names. Lúc mà thầy bắt đầu tu đó, thì tới cái chùa học hỏi thì có cái chùa rất giỏi, rất hay, mà hay đến độ mà thầy biết cái pháp chúng tôi tu nó cao hơn pháp tất cả những cái chùa khác. We know it. We all know it's superior dharma, and therefore we feel we're so superior to everyone else. Okay, and so I fit my personality because I thought I was so highly of myself. Okay, thành ra nó hợp với tính thầy lắm, tại lúc đó thầy cũng thích tự cao. Thành ra, you know what happened? Okay, that's not finished the story. Is it okay? No? Okay. Because one day, you see, in my training, I don't dare look at myself in the mirror. Quý vị biết không? Lúc mà thầy còn mới bắt đầu tu là tập cái thói là không tự nhìn, không có soi gương. Why? Because it's a sign of vanity. Ta tránh nhìn gương, gọi là mình tránh cái sự kiêu ngạo đó, mình thích ngắm nghía mình. Okay. But one day I happened to look at myself in a mirror. Okay. Remember, my environment, we feel we're superior, and we really are superior cultivator. Cái chùa thầy tu là chùa mà cư rất gắt gao hơn tất cả những chùa khác không thể biết. Thành ra chúng tôi rất là tự mãn. Okay. Một ngày kia nhìn cái gương, soi gương, vô tình nhìn soi gương. I look at myself in the mirror, and I was shocked to look at that's how my facial feature. Mà thấy cái mặt nó lạ lắm. You know how? Would you like to know how I look? I used to look. Đúng biết không? I was like, I'm, a great cultivator. Yeah. I know how to cultivate. I'm not sure I should tell you this. It's kind of hard to hide when you have no hair. Okay. Cái nét ở đầu đó, nó khó mà giấu lắm. Quý vị còn có tóc, this you can go to your hairdresser and have her trim this, trim that, and disguise a little bit, right, here and there. For us monks, we cannot disguise it. I realized then I was to my shop, my head is like this, pointed like this. Actually, it's an angular, pointed like this. What does that mean? It means that you think yourself as a top. You see the angle, the peak. You think you're so hot that no one compares to you. You're the best.
That's exactly how I felt, by the way. Until life abuses me a lot, and then now I realize I'm a nobody. And now you see my head is not as pointed, right? Say yes. Yes. Thì hồi đó thầy ra gương mới thấy là cái đầu của thầy đó, cái đầu thầy nó nhọn hoắt à. Nhọn hoắt như vậy, cái đầu nó nhọn hoắt như vậy, rõ ràng như vậy luôn đó. Đó rất là tự cao, hồi lúc còn trẻ đó, là dốt mà còn dốt còn vừa tự cao. So when I was younger, I was both stupid and arrogant. That's how it comes out like this. This is also in the physiognomy, Chinese physiognomy as well, books. This is a sign of someone who's full of himself. Là cái tướng của cái người đầu nhọn như vậy là cái người mình là tự cao, mình rất là tự cao, mình là đỉnh, ở trong cái đỉnh. See, this is you at the peak, you at the top, you at the summit. It manifests like this. Isn't it funny? And then I went along, and then people started abusing me, started beating me up. I started walking around with the tail between my legs. That's when quickly it disappeared. Rồi thầy đi mấy cái chùa khác, bắt đầu đi tu mấy chùa khác thì bị người ta giày vò, người ta đánh lui đánh tới, ta hâm lui tới, ta dù lui dù tới, ta gạt lui gạt tới. Cuối cùng mình thấy mình ra vậy, thành cái đầu nó xẹp xuống ngay lập tức. Cái là sự thật á. This is a true story. I used my crane, my head used to be pointed like this. Too bad I didn't have a picture. I didn't take a picture of myself. It's a true story. Yes. What's it mean for us flatheads then? Well, you're stupid, I think. Có nghe hỏi với cái đầu mà nó dẹp hay sao, thì nó mấy người đó dốt. Now everyone is touching their heads. Cái này dễ nhất, cái gì dễ nhất là coi mấy người thầy đó. Người thầy mà cái đầu nó nhọn đó, thầy mà cô đầu nhọn là mấy người đó tự cao đó. I'm willing to bet you that all the monks and nuns you see with pointed heads like this, they think highly of themselves. Okay? The thing is the peak. See? You buy that? All right. Enough of the science? Yes. Okay. Now number 3, aspect number 3. We're back on slide 398. When the Buddha speaks, he's speaking from he's explaining the middle way, explaining from the perspective of the middle way. That is, the middle way is both the empty and the mundane. Phật giảng là về cái phương diện của trung đạo. Trung đạo là vừa không mà vừa có, vừa diệu hữu mà cũng là chân không. And he's not attached to existence, meaning that don't be attached to just the names. That's why he mentioned the names. But as soon as he mentioned the names, therefore don't be attached to it. That's why I say Marx, but actually I'm not saying Marx. That's how he explains it. That's how he expresses it. Not Marx, meaning that don't be attached to my words, nor should you say I should not even be speaking of it, because if I don't even speak of it, then I'm attached to emptiness. Okay? And trung đạo là vừa không mà vừa có, có nghĩa là mình không chấp vào cái diệu hữu. Cái diệu hữu có nghĩa là chỉ cái tên thôi, và cái không có nghĩa là mình nói cái tên nhưng để mình không nên chấp vào cái tên, nói mà nói như không nói. Đức Phật cứ nói luôn nói tới như vậy, tôi nói nhưng thực ra tôi không nói. Đó là cái không đó, không nói là cái không đó. Ok, thành ra cái không cũng có thể dạng nghĩa là nói mà nghe cái tên mà đừng có chấp vào cái tên, thì coi nó như là cái không. Ok, ý nghĩa là như vậy. Thành ra Đức Phật dạy lắm, hay lắm, là nói xong rồi nói là tôi nói rồi, cái này nó nghe là hay, nhưng là quý vị đừng có chấp vào nó, nghe chưa? Cái này là chỉ là một cái phương tiện để giúp quý vị hiểu thôi, chứ không nên chấp vào. Đừng nghĩ là cái triết lý nó cao siêu. Chẳng có nhiều người bên thầy giáo họ nói trời, quý vị học được cái pháp mà kim cang này, cái pháp mà hoa nghiêm này, cái pháp rất là cao thâm, thì cái đó là mấy người đó thiệt sự chưa hiểu được cái pháp cao thâm, tại mới nói là nó là cao thâm.
I'm saying this to you because it's very important. I need you to understand this is how the Buddha explains the Buddha Dharma. In particular, it's most obvious in this sutra because he says, I'm speaking of 32 marks, but actually I'm not speaking of 32 marks. That's the middle way. Okay? This is unlike the many people who consider themselves to be well-read, to be knowledgeable of the Buddha Dharma. And they say, I understand, I'm able to elaborate for you the Vajra Sutra. I'm able to explain to you the Flower Adornment Sutra, which is one of the most difficult sutras to understand. The king of the sutra is Flower Adornment Sutra. I'm able to explain this to you at length, and I'm able to explain to you the most profound principles of Buddhism. If people talk to you like that, then these people don't understand Buddhism yet, because they're still attached to the depth of what they're explaining. The Buddha, in this sutra, he explains about these profound principles that you don't understand. You have no way of understanding. Okay? And as soon as he says, yes, I explain about these profound principles, actually don't be attached to it. That's the depth of Mahayana. That's the true depth of Mahayana. It may be profound, but don't be attached to it. Okay? So, otherwise, if they say it is so profound, you could not believe it, this is such a superior thing, then he doesn't quite understand the depth of this thing yet. It's so profound that you should not be attached to its profundity. Is it clear? Quý vị biết không? Nếu mình nói cái pháp này nó cao minh không thì nó thiệt ra chưa hiểu được cái sự cao minh của nó. Tại vì cái nó cao minh đến cái độ mà không còn thấy nó cao minh rồi mới gọi là cao minh. Cao minh đến cái độ còn chấp vào cái cao minh nữa mới thiệt sự là cao minh. You have to be so profound to the point, to the extreme, so that you can no longer use the word profound to attach to it. That's how profound it is. It's no way to measure its profundity. Even the word profound cannot describe it. That's how profound it is. Okay? Is it clear? All right. Number 4, the ultimate truth. Cuối cùng là cái sự thật tối thượng, sự thật rốt ráo. The ultimate truth is that is no mark whatsoever. Sự thật là nó không có tướng gì hết. Okay? There's no way to express it. It's worthless. No mark is it's no way. There's no mark whatsoever. Cái sự thật mà rốt ráo là không có một cái tướng, bất cứ cái tướng gì, không có let alone the 32 hallmarks, không có tướng, sao nói 32 hào tướng được. Okay? And it's you cannot conceive of it. Quý vị không thể tưởng tượng được. It's mindless. It's no way. You can't think of it. Quý vị không thể nào nghĩ nó ra được. You sit there and you say, let me think about this issue. You never get it there. Okay? It's just like many of you like to think here. Let me figure it out. Let me analyze it. Những người đa số những người phàm phu nói để tôi suy nghĩ thử, để tôi phân tích thử nó ra sao. Là quý vị không thể nào phân tích được cái chuyện này. There's no way for you to analyze it. There's no way for you to reason it out. There's no way for you to figure it out. Okay? And that's the ultimate truth. Cái đó là sự thật chân chính. Why is that? This ultimate truth cannot be got to through your conscious mind at all. Tại vì cái sự thật rốt ráo này nó không có thể tới được bằng nếu quý vị dùng cái trí suy nghĩ của quý vị. If you use your conscious mind, you cannot get to this ultimate truth. Nếu quý vị dùng cái tâm phân biệt quý vị, cái tâm suy nghĩ quý vị, óc phân biệt quý vị, thì quý vị không thể nào thấy được cái sự thật này. This truth here, this ultimate truth, cái sự thật mà cuối cùng này, chân chính này, chỉ thấy được khi quý vị ngừng suy nghĩ. You only can get to it by stopping your thinking processes, bằng cách ngừng suy nghĩ mới tới được.
mới tới được đó. Okay? Is it clear? All right. 399. Subhuti, a good man or good woman might give up his life as many times as there are grains of sand in the Ganges River. But if a person were to receive and hold even so few as 4 lines of verse of the Sutra and explain them for others, his blessings would be greater. 须菩提，若有善男子、善女人，以恒河沙等生命布施，若复有人于此经中乃至受者，四句偈等，为大人说，积福甚多。Tu Bồ Đề, nếu có thiền nam tử, thiền nữ nhân dùng thân mạng nhiều như các sông Hằng để bố thí. Nếu lại có người thọ trì chỉ 4 câu kệ trong kinh này và giảng cho người khác, thì phước của người này còn nhiều hơn. We are on slide 402. This explains the blessings associated with Dharma giving. Đây là giảng về cái phước báu của pháp thí. This is very important. Phần này quan trọng. He says that the blessings of the virtues of a person who accepts, maintains and speaks for others as few, even as 4 lines of verse from this sutra, is greater in blessing for someone who gives his body and life as many times as the grains of sand in the Ganges River. Cái người mà có thể thọ trì và giảng cho người khác chỉ cần 4 cái câu kệ, một cái câu tứ cú kệ của cái kinh này thôi đó, thì còn nhiều hơn là cái phước báo của một cái người mà sẵn sàng hy sinh cái thân và mạng của họ đã nhiều lần như là các sông Hằng. You have to realize the difficult it is just to give up one life and body, and yet you count the blessings of giving up countless lives and bodies. Bỏ một cái cuộc sống, mạng sống này không là khó, không thể tưởng tượng rồi. Mà đừng nói gì nói là bỏ bao nhiêu mạng sống bằng cái các sông Hằng. You should resolve the mind in great vehicle and not if you cannot give up the body and life, at least get rid of all the things, external things, the wealth and household, and that is considered giving up body and life. Đừng mình phát tâm Bồ Đề và đừng có nói chuyện mà bỏ thân bỏ mạng, chỉ là mình có thể bỏ những cái ngoại vật, những cái tiền bạc của cải, nhà cửa, thì cái đó cũng có thể gọi như là bỏ một cái sinh mạng. Okay? Because let's face it, for many of us, we associate our life with the external possessions we are able to accrue and hoard. Tại vì đa số những người phàm phu đó thì họ coi cái sinh mạng họ nó tương đương với là tất cả những cái của cải, cái ngoại vật của họ mà họ đã tích tụ được. In contrast, you better off instead of hoarding or accruing external material wealth, thay vì mà quý vị bỏ thì bỏ tâm huyết để mà để làm giàu, thì quý vị nói pháp thì sẽ có nhiều phước báo và phước đức hơn nhiều. Instead, if you help speak Dharma, then you obtain more blessings and virtue. That is because the merit and virtue for giving of Dharma giving is greater than the virtue of giving the wealth and external things, material things. Tại sao? Tại bố thí pháp nó nhiều phước báo hơn là bố thí cái ngoại vật. Okay? Question, yes. Don't we need to have the direction or instruction from our good knowing advisor before we can speak Dharma?
Có nên được cái sự hướng dẫn với giúp đỡ của cái thiền trí thức trước khi mình nói pháp không? Not necessarily. The way you go about it, you say it's safe to repeat. For example, I used to repeat Master Hsuan Hua's words. Now you know those are correct dharmas to be giving. That's a good point. You should not be giving the wrong dharmas. Câu hỏi là mình cần được thiền trí thức hướng dẫn trước khi mình nói pháp hay không? Thầy nói câu hỏi rất là hay. Tại vì mình nói pháp và nói cái đại pháp, đừng nói tiểu pháp làm cái gì. Thành ra như lúc trước thầy làm như vậy là thầy chỉ lặp lại những cái lời ngài Tiên Hóa thôi. For example, I'm on Facebook and a lot of people would literally copy the Dharma talks or explanation from Master Hsuan Hua on their page. Okay, as how they share it. Trên Facebook á, có nhiều người ta lấy trích ra những cái lời giảng của ngài Tiên Hóa đó, họ đăng lên cái Facebook rồi họ nói cho tất cả bạn bè của họ nghe. Đó là một cách nói pháp. That's one form of Dharma giving. Okay. For example, Shana would make the effort to attend the Vajra lecture, Vajra Sutra lecture. Dạng như cô Shana này, cô bỏ thời giờ tới cô nghe cái giảng kinh Kim Cang. And she goes back and she summarizes what she thought she got from the lecture. And it's really a form of Dharma giving. Chẳng như xong rồi cô trở về, cô nói tóm lại, cô nói ngày hôm nay tôi nghe về giảng kinh, tôi học được 3 cái điều này, nói vào 3 điều sơ sơ, vài điều sơ sơ thôi. Cái đó là một cách bố thí pháp. That generates incredible blessings. Trust me. Quý vị tưởng tượng một cái chuyện công lao nhỏ nhỏ như vậy thôi, nó tạo phước báo nhiều không thể tưởng được. Okay? The Dharma giving is incredible, has incredible benefits. Quý vị tưởng tượng, cái bố thí pháp nó lớn không thể tưởng được. Nó quý báu không thể tưởng tượng được. Okay? I'm hoping, for example, that Kim Điền và Tràng can do the same thing. You can summarize. Cho anh Tràng có thể làm như vậy nữa. Nói là tại cô Kim Điền có biên xuống cho anh Tràng, vì sao ngày nay tôi nghe cái pháp hội Kim Cang này mà tôi thích mấy cái phần này, giảng về kinh Kim Cang, nó được vài hàng thôi. Là mình đang chia sẻ cái bài giảng của cái thuyết pháp của cái kinh Kim Cang cho người ta nghe. Okay, cái đó là bố thí pháp đó. Okay, so that's what I would do. If I were you. And Shana decided to do that on her own without you being asked. It's incredible. It's the nature of the blessings. Because if you're blessed, naturally you do things to increase your blessings. Naturally. Cái người mà có phước, cái này cô tự động cô làm nghe, thầy không có đòi. Mà bộ những người có phước đó, tự động thích làm cái chuyện mà nó tạo thêm phước cho mình. Okay? It's most remarkable. So I encourage you to do that. If you want to do that, you can do that in Vietnamese, you can do that in Chinese, you can do that in Sinhalese. Doesn't matter. That's Dharma giving. That's a very, very smart way, very wise way of speaking Dharma by what she's been doing. Thành ra cô này cái mà quý vị có thể học được, thầy quan sát thầy học được là quý vị có thể làm như vậy để mình nâng dạy một cái đại pháp cho người khác nghe. Okay, that's how you share the great Dharma for others. Okay, I was praising you behind your back. This is the spirit. Come back before I finish my restroom. Yes. So that's a very clever way that the way you've been doing of speaking, of Dharma giving, sharing what you learn. Okay. All right. You see, speaking of giving up your life and body for the sake of the Dharma. Đang nói chuyện về hy sinh cuộc đời mình cho pháp. Thì nhớ lại cái câu chuyện của cái ngài
của ngài Vĩnh Minh Thọ thiền sư. It brings back to mind the life story of the Chan patriarch Dùng Miễn Sâu. 认识他吗？如今永明寿禅师。他是一位净土祖师，他以前是一位禅师，他修行成禅法门了以后，就决定发扬净土宗，不叫禅宗。I was speaking in Chinese for one of the Chinese listener. I said this patriarch Yu Ming Shou here is actually a Chan master who accomplished a Chan Dharma door, and then after he accomplished it, he decided to teach the Pure Land Dharma door, and later was recognized as one of the patriarchs of the Pure Land School. Ngài đắc cái pháp thiền, xong pháp môn thiền, xong đi truyền bá cái pháp môn tịnh độ không có dạy thiền, và sau được công nhận làm một cái tổ của cái thiền, của cái tịnh độ tông. Okay, and this is his story, and this life story. Cái đây là cái chuyện sơ lược của cái tiểu sử của ngài. He was an official of a province in China. Hồi trước đó, ngài province not China, province in India. Hồi trước ngài là một cái vị làm quan ở bên Ấn Độ đó. No, China. I'm sorry. In China. Cái này là bên Tàu, nước Trung Hoa. Okay, and he was known to be very intelligent, man of many talents, honest, upright, and wise man. Lúc đó là ngài được nổi tiếng là một cái người thông minh, có tài, có rất nhiều tài, rất là chính trực và có trí huệ. Okay, he was a provincial governor and he stole government funds to give away to the people in his province. Hồi đó làm tỉnh trưởng, mà làm tỉnh như vậy, làm quan như vậy, làm tỉnh trưởng là lớn lắm. Back then, provincial governor is like the state governor nowadays. Okay, and he làm quan mà làm tỉnh trưởng, chức lớn lắm, hồi xưa lớn lắm. Thì mới ăn cắp tiền của tỉnh, của kho tàng tỉnh để mà bố thí, để mà cho người khác. And of course, the other people reported him to the emperor, thành được người tố cáo với hoàng đế. And the emperor convened the court, thành hoàng đế mới họp lại với triều đình, họp lại triều đình, và tất cả mọi người đều rất là ngạc nhiên. Everyone was astonished because his reputation as a very honest and righteous man. Tất cả mọi người đều ngạc nhiên là tại vì cái ông tỉnh trưởng này nổi tiếng là vừa thanh liêm mà chính trực nữa, sao mà có chuyện kỳ cục như vậy. But however, stealing from the federal government emperors is a serious crime. Điều tại vì cái tội mà ăn cắp của nhà nước đó, một cái tội rất là lớn. Thành ra, so everyone decided that he should be executed. Thành ra mọi người mới đồng ý với nhau, đồng hoàng đế rằng là mình nên xử tử với ông này để trừng trị cái tội tày trời này. And so the emperor, before he sent out his emissary, he told him, he gave the instruction. Trước khi mà hoàng đế mà sai sứ giả đi để ra tới trừng phạt cái ông tỉnh trưởng này, thì mới dặn nói là cái ông này là một cái người có tài và có trí huệ, một người tốt. He says, this man here is talented, has many talents, is wise
and a good man. And but however, he committed a crime on purpose. Maybe he has some kind of motives, justified motives. Vấn đề cái ông này là ông phạm cái luật, mà có thể là ông có một cái lý do nào đó mới cố ý phạm cái luật này, mới cố ý làm cái chuyện này. So when you are about to chop his head off, if he shows any sign of distress or grief, then go for it. However, if he doesn't show any sign of distress or grief, then he probably has some deep motives, and therefore don't kill him. Đức Phật Hoàng đế mới dặn rằng khi mà Khanh mà đi mà xử tử cái ông này nữa, mà ông này á, trước khi bị chết, sắp bị chém đầu rồi, mà có một cái bày tỏ một cái sự lo âu hay là lo sợ sệt nào đó, thì cứ chém nó đi. Ngược lại nếu nó không có sợ gì hết á, nó cứ phây á, thì chắc nó có một cái gì đó, thầy Khanh không nên chém nó. Alright. Slide 404. So the emissary brought the governor to the execution grounds, and yet the governor shows no signs of distress. Actually, he appeared joyful and said, "I give this life to all sentient beings." Thì cái vị sứ giả này mới tới bắt cái ông tỉnh trưởng ra cái trảm trường để mà xử tử. Thì cái ông tỉnh trưởng này nữa, nó hoàn toàn không có sợ sệt gì hết, mà còn có vẻ sung sướng nữa. Nói tuyên bố rằng tôi bố thí cái sinh mạng này cho tất cả những cái hàm sinh. Okay? So the emissary was very surprised and reported this back to the emperor, who said, "Oh, just as I suspected, this guy must have some kind of ulterior motives." Thành ra cái vị sứ giả nó rất là ngạc nhiên, mới lập tức báo cáo với hoàng đế. Hoàng đế mới nói thì cũng như là trẫm đã nghi rồi, nó có một cái ngụ ý nữa, chứ không phải nó làm chuyện hời hợt đâu. So the emperor have him brought to the capital city and question him. Thì Đức Hoàng đế mới là biểu người ta dẫn cái ông tỉnh trưởng tới vào triều để mà hỏi chuyện. So the master says, so the emperor says, "So what is your intention?" Thì Đức Hoàng đế mới hỏi là vậy chứ ông mục tiêu ông là cái gì vậy? So the master says, I wish to leave the public office. Phải nói bẩm tâu hoàng thượng, hạ nhân chỉ muốn rời cái công việc hành chánh này. I want to give up my life, muốn bỏ cuộc đời này. Practice charity, làm chuyện từ thiện. Form a bond with all living beings, kết duyên với tất cả chúng sanh. And be born to a Buddhist family, được sinh vào một cái gia đình Phật tử. And single-mindedly practice the Buddha way, và nhất tâm tu Phật pháp. Kim Điền cười khúc khích. Kim Điền is laughing. He says, "This master never stops indoctrinating me." Cái cô nói ông thầy này rất là kín đáo, ông không bao giờ ngừng gì đó, gì tiếng Việt gọi là gì, truyền nhiễm cái tư tưởng tu hành. Alright, this is his ideal, by the way. Đây là cái lý tưởng của một cái vị mà tới trình độ mà sẵn sàng bỏ cuộc đời. This is the idea of a man who's prepared to give up his life. What for? To abandon his profession, bỏ công việc của mình, bỏ cuộc đời của mình. Abandon his secular life, bỏ cuộc đời phàm phu của mình.
tu việc từ thiện, practice charity. That's what Thomas does all day. Okay, và người xuất gia là phải làm bố thí. Okay, and form bonds with all living beings, create affinities with all living beings. Mình tạo cái duyên với tất cả mọi chúng sanh. When we open our doors, we don't discriminate. Okay, mở cửa chùa ra là không có phân biệt ai hết đó. Trai gái, lớn nhỏ, trống đực. So we don't discriminate whether it's male, female, or rich or poor, or is it men or animal. And he says, be born to Buddhist family, được sinh trưởng vào một cái gia đình Phật tử. That means they believe in the Buddha. Tức là tin tưởng vào Đức Phật. And single-mindedly practice the way. Và nhất tâm tu. Okay? That's his ideal. Đây là cái lý tưởng của ông. So the emperor was very moved and allowed him to live the home life. Bởi vậy, hoàng đế mà rất là cảm động và cho phép ông xuất gia. Okay? And even went further and bestowed a title on him called Diễn Sâu, prolonging life. Để cho xuất gia rồi còn ban một cái biệt hiệu nữa gọi là duyên thọ. Duyên là duyên của bên dược sư Phật đó, duyên thọ đó. And this is Diễn Sâu, the same thing as prolonging life in the medicine master Buddha processes. And because he stayed the certain execution, duyên thọ là tại vì ông đã thoát bị sư tử, lên một đời mới. This is a new life. Okay, so far so good. So that's what happened to Patriarch Yen Shou. He became a left-home person, cultivated Chan, and later accomplished the Chan Dhamma door, and then decided to teach the Pure Land School. And đó là cái cuộc đời của ngài, cái cuộc đời tiểu sử của ngài Viên Thọ thiền sư đó. Ngài xuất gia, sau này tu và hoàn thành và chứng được cái pháp môn thiền, và dạy tịnh độ tông chứ không có dạy thiền. Okay. Sau này được công nhận làm tổ sư tịnh độ tông. And he was later recognized posthumously as a Pure Land patriarch. Okay. Sau được công nhận làm một cái tổ sư. And it turns out this patriarch dùng miễn sâu. Thực ra cái ngài Vĩnh Minh Thọ thiền sư này là một cái hóa thân của Phật A Di Đà. It turns out he is a transformation body of Amitabha Buddha. That's why he left behind 3 books. Ngài Vĩnh Minh Thọ này bỏ lại, ghi lại 3 cuốn sách. Okay, Buddhistic. Dài như vậy, 3 cuốn, một cuốn dài như vậy này. Okay. And that's all he taught. He taught about and his teaching is so advanced. Cái dạy của ngài đó nó cao minh quá này, nó khó rất là khó hiểu. It's very difficult to understand. And it's very advanced Chan school. Thì mặc dầu là tịnh độ, một cái tổ tịnh độ tông, để cái sách mà thầy dạy, ngài dạy đó, ngài lưu lại đó là dạy về cái thiền, trình độ thiền rất là cao. Okay, extremely high. I don't think it will ever be translated into English anytime soon. Maybe for next several hundred years. Thành ra thầy tin rằng ba cuốn sách mà ngài để lại, lưu lại đó sẽ không được dịch qua tiếng Anh đâu, tại không ai dịch nổi đâu. There aren't many people who are qualified to translate that teaching. That's why it will not be available in English anytime soon. Thành thế nào dịch nổi đâu. Okay, so we Asians are much more blessed. We can read Chinese characters. Really, it's a form of blessing.
Yeah, I'm very discriminatory, and that's why I teach my pupils. You need to go learn Chinese if you want to study the advanced Buddhism. It's still in Chinese. It's not in English yet. Okay. Thành ra thầy mới dạy học đệ tử của thầy là phải đi học tiếng Hoa, tại vì muốn học tới cái trình độ mà cao của cái Phật giáo Đại thừa mình đó, nó phải qua học tiếng Hoa, chứ còn tiếng Anh chưa có. It's not available in English at all. It's not. It won't be for a long time. Okay. I wouldn't trust people who translate this to English. I wouldn't trust those people. Level's too low. Trình độ thấp dịch không nổi đâu. You lose so much out of it. Okay? And so the conclusion here today on this slide 3404, it says that the monks today should also arouse such a mind like Patriarch Dũng Minh Sô. Thầy kết thúc bằng nói là những cái người tu hành tu sĩ ngày hôm nay cũng nên phát một cái tâm giống như ngài Vĩnh Minh Thọ. Okay? With a profound mind which thinks little of one's own life, với một cái tâm thâm sâu mà không nghĩ tới cái cuộc sống của mình. Have compassion for all living beings, phát cái tâm từ bi cho tất cả mọi chúng sanh. And you should entrust your body life to the Buddhist precepts. Và nên dedicate your life. Tiếng Việt là gì? Yes. You know, in the Buddhist precept, it said do not drink. Yes. Does it mean like you can't drink at all, or moderate drinking is okay? It's best not to drink. I understood that meaning is do not find happiness through dependence to any type of chemical. Don't drink means also don't do drugs or. Right. Don't do drugs. Don't do the chemical things. That the reason for that is it confuses you. It clouds your judgment. But if you are okay not being dependent and have just one glass of wine with your friend to celebrate the New Year, is it Yes. like something you shouldn't do as a Buddhist? Well, I personally feel that New Year's is an exception. Hỏi là theo cái luật, giới luật á, thì không được uống rượu thì nó đúng, không được uống phi cần sa thì nó đúng. Thì như vậy mình nói về rượu thôi á, thì như vậy mình có thể uống tí được, mà nếu như uống tí có sao? Thì nói lý do mà không nên uống rượu tại vì phi cần sa hút thuốc là tại vì nó khiến cái tâm quý vị nó bị mê muội, bị tối tâm đi, thành chuyện không tốt. Thầy nói vậy chứ câu hỏi tiếp là vậy chứ từ đầu năm mà uống tí rượu có sao? Thầy nói đầu năm chắc là mình ngoại lệ một tí, mà uống tí chắc không sao đâu. And that's why, because of that, Shana, because of my weakness, that on New Year's Day and Christmas, I will be meditating, so that I don't have a chance to drink. Can I do wine after I'm having a headache. Thầy nói bởi vậy thầy quyết định năm này đó là cái mùa Giáng sinh với là đầu năm New Year, rồi thầy sẽ thiền để thầy khỏi bị cám dỗ. Nên cô trả lời, cô trả đáp lại, cô nói như vậy thì sau khi mình thiền mới có thể uống được không thầy? Thầy trả lời thầy đừng hơi nhức đầu một tí. Yes. Can Buddhists celebrate birthdays? Because some religions don't let them celebrate the birthdays. Yeah, absolutely. The Buddhist is okay to celebrate birthdays. Huh? Yes, it is okay. Absolutely. But no wine. No wine. Yeah, preferably. I stand firm only on New Year's Day, okay? Cake but no ice cream.
That's right. Yes, John. It's tough being master. Yes, I know. We need to put up a facade. Trang came to my rescue. I feel better now. He says in Vietnamese, he says that according to the Vietnamese tradition, Vietnamese beliefs, that if in the morning, on New Year's Day, and if you drink and you become inebriated, then the rest of the year you also will be inebriated. So that's why it's not a good idea to drink. That's why I want to meditate this year, just for a change. Năm này thầy nhất quyết là phải tu thiền thất, để đổi thì nó có sao? Nó có đổi gì không? Yes. Or do you want to follow President Clinton? You can sit, but you don't swallow. Người hỏi, họ có thể bắt chước ông tổng thống đó, là mình chỉ ngậm vào miệng để mình phun nó ra, không có nuốt. Okay, seriously. That's why in Buddhism the precepts is not for everyone. Bởi vì nói một cách mà thành thật mà nói, không phải là cái giới ai phải cần giữ hết. For example, the Buddhists don't have to take the precepts for taking intoxicants or drinks. Người Phật tử đâu có cần phải là cấm rượu đâu, vẫn Phật tử như thường. Okay? So, unfortunately, for the record, just in case Xian Chie misunderstands it, but we left home people cannot be exempt from that. Except immediately. Well, except for the masters on New Year's Day. So that's why I said it's both existence and emptiness. Yeah. Yeah, existence meaning that, it's perfectly okay to drink. But then when I drink, I don't let it bother me too much. Thành ra dần nghĩa cho mình biết cái trung đạo là sao. Trung đạo là cái diệu hữu, là mình có thể uống đâu có sao đâu, uống là được, không sao hết, là diệu hữu. Như cái chân không thì nó sao, khi mình uống á, mình uống như mình đừng có để nó làm mình quá hối hận, quá bối rối. Does it make sense to you? Now I understand when Shakyamuni Buddha explained about Mahayana. Yeah. All right. So actually, you don't have to take the precepts. You can do, and if you do, actually, it's a personal choice because you realize that you feel better without the wine. Those who choose to take the precepts, you ask them. Most of them will tell you because Master forces me, but. Thì thầy nói, thầy dặn nghĩa cho họ biết rằng là đúng ra là tốt hơn là nên không nên uống rượu. Tại vì những cái người mà nếu cái bị hoại, những cái người mà thọ cái ngũ giới, cái giới mà không uống rượu đó, cấm uống rượu đó, thì đa số họ nói, hỏi họ tại sao một cái vị thọ cái giới không uống rượu này, thì đa số họ trả lời đó là tại vì sư phụ bắt. Méo mặt mà trả lời như vậy. But there is a small percentage. Có một nhóm rất nhỏ would say that it does not give me as much joy as it used to.
Một nhóm rất nhỏ nói là lúc trước tôi uống rượu tôi thích, giờ tôi không thích. You know. And that's the ultimate, that's why people take these precepts. Cái đó quý vị biết đó, cái tinh thần của cái người thọ giới là vậy đó. At first it seems like it's such a restraint. It doesn't make sense. Người bắt đầu mà thọ giới thấy khó chịu, ta thấy nó có vẻ nó không có tự nhiên. But you know, you do it long enough, eventually you see that actually it's not as great as it used to be anymore. Rồi từ từ khi mà bắt đầu kiêng cữ rượu, từ từ rồi kiêng cữ hút rồi từ từ rồi mới thấy là té ra mình không có thích như lúc trước nữa. Does it ring a bell? I totally agree because I used to drink That's a lot. yes. You know, the Koreans drink a lot. But now when I started meditation, it just seems Naturally, you don't feel like drinking as much as before. sitting there, I don't. It's like it doesn't feel as good as before. Okay. Cô này cô nói là lúc trước cô thích uống rượu lắm. Rồi bây giờ sau khi mà thiền rồi bây giờ bỗng nhiên tự động không thích uống rượu lúc trước nữa. Cái đó tự nhiên. That's a natural evolution. Okay. Yes. The Italian culture, Mm-hmm. they always had problems with their water. I don't know if it's still that way. Mm-hmm. They drank wine instead of the water or a liquid in meal. Mm-hmm. And I think it's still being done on this Mm. That's why I always like Italian food. Now I know why. Yes. There isn't a precept about driving BMWs, is there? Absolutely not. Or Porsches. You don't understand Mahayana. Well, it wasn't BMWs and all that was running anyway. All right, and it's a natural thing. You don't need to be forced. Cái chuyện mà kiêng cữ là chuyện rất là tự nhiên. You know, this is what people who practice actually discover. It seems like weird at first, but after a while, it seems so natural and so much better than before. Really. Yeah. Tại vì quý vị biết không, lúc đầu ai cũng có vẻ là thấy bị gò bó, thì sau từ từ sẽ cảm thấy là thích hơn lúc trước, không có còn tham cái đó nữa. It's a form of detaching. Càng ngày càng tu càng xả được cái chấp trước đó. Okay, it's very natural. So that's why there's no need to force yourself. You know, không cần phải ép. Naturally you evolve. Okay. All right. Any other questions? Just like you know, I will tell you example. It's not even about precepts. Thành cái chuyện quý vị không phải riêng về cái giới không nữa. I tell you that when I started like 20 years ago, cách đây 20 năm thầy bắt đầu học Phật pháp. I started reading Master Srinivas book. Bắt đầu đọc sách Ngài Tiên Hóa. And then he says, you know, those who are vegetarians because out of the mind compassion for living beings. Đây là cái phần Ngài Tiên Hóa giảng sách Ngài thôi á. Nói là cái người mà ăn chay là tại vì cái tâm từ bi cho tất cả mọi chúng sanh. So one day I out of the blues, okay, bỗng nhiên ngày kia after I meditated sau 6 tháng sau khi bắt đầu tu theo cái pháp là luyện thiền của Ngài. 6 months after I started meditating and following Master Srinivas books and meditate with those books, after 6 months, okay, I never entered first dhyana. Sau tu thiền từ tu thiền, I didn't have the chant handbook like you guys have nowadays. Okay. Quý vị biết hồi đó thầy không có sách cẩm nang thiền như quý vị có ngày hôm nay đâu. Mà sau khi từ thiền học lõm thì sách Ngài Tiên Hóa này nọ, chỗ này chỗ nọ thôi.
luyện thiền 6 tháng trời. After practicing meditation with Master Srinivas Dharma for 6 months, one day I decided from the blues I would become vegetarian. To the vehement protest of my brothers, who says, "What are you trying to show? You still are trying to show off as usual. You're such a show off. You just have to be different. You just have to show you're superior to us." Thì khi mà thầy bỗng nhiên quyết định mà làm ăn chay như vậy, thì mấy cái người em trai của thầy đó, nó giận lắm, nó mắng thầy, nó nói là tại sao anh mà cứ thích làm chuyện kỳ quái không, cứ thích muốn chứng minh là mình là hơn tụi tôi, anh là hơn tụi tôi. So he yelled at me. He said, "This is disgusting. I find Buddhism disgusting." Nó Phật giáo gì kỳ cục á, cái vì chỉ đi lòe loẹt người ta, đi lòe đi khoe khoang người ta thôi. I hate Buddhism. Buddhism is so weird. You guys are show offs. Okay, and it's an embarrassment to him that to take me to restaurants, go out to eat together, I have to order a vegetarian meal, and then he has to eat meat. And he said, "I can't swallow this meat." Now that he's eating vegetables. Mỗi lần đi ăn ra tiệm ăn, họ thì kêu bíp tết ra ăn, mình bên cạnh mới ăn salad, mình ăn bánh mì. Nó chửi, nó như vậy sao tôi nuốt được bây giờ? Nó mắng dễ sợ lắm. And then I endured that for a while, and then one day I was telling some people here recently. One day I was reciting a Sranga mantra, learning a Sranga mantra. Hồi một bữa kia đang ngồi đang học thuộc lòng cái thủ Lăng Nghiêm, cái chú Lăng Nghiêm. Thì tới giờ trưa rồi, and then I suddenly realized that it's 11:30 already. Nhớ sực tới 11:30 trưa rồi. So I said maybe I should go to lunch. Bụng bắt đầu đói. So right across the street is a Burger King. Thì trước mặt đó là có một cái tiệm Burger King. So I said I might as well go and eat a burger because I didn't really commit to be vegetarian the rest of my life, did I? Thì ngày đó mới vọng tưởng sanh lên, nó nói là thôi bây giờ qua mình ăn thịt, ăn cái hamburger từ ra sao? Tại mình đâu có hứa mình sẽ ăn chay suốt đời đâu phát tâm ăn chay cả đời đâu. It's perfectly to have one day lapse like on New Year's. You see, that's where the New Year's lapse came from. So I walked in there and ordered a hamburger, a Whopper, double Whopper with cheese. Là kêu một cái hamburger double Whopper với lại cheese. And I was good. Let me tell you, I did not order the Burger King onion rings. I ordered French fries. No super size back then. And I got back to my, those table, the small table, in Burger King's, and you sat down, and I was excited. Let me tell you, I haven't eaten a hamburger for a month. Đã cả tháng ăn chay rồi. Okay, vài tháng ăn chay. A few months, actually, it's true. A few months I've been a vegetarian, not eating meat. So I was excited about tasting meat again. That taste of Burger King Whopper again. Flame broiled. Yeah, flame broiled. Yes. Were you wearing the robe? No, I was a lay person. Yeah. No comment. Yeah, this is 20 years ago, way back then. And I was excited, and I took a bite of the double beef Whopper. And they cắn một cái hamburger double Whopper đó. Okay? And I used to like the Whopper. Nói thiệt với you, thầy thích ăn cái Whopper. I think it's a good, good flame broiled Whopper. I bit into it. Okay, I started chewing. You know what happened? It felt bitter. Thì cắn ăn ngon lành, cắn một cái sướng vậy đó. Cái tâm mình nhớ lại cái lúc trước khi Whopper nó ngon chừng nào đó, mình cắn mình thích thú lắm.
cắn cái nhai, bắt đầu nhai thầy thấy nó đắng nghét. That's when I knew I'd never be able to eat meat again. So it's natural evolution. You don't have to force yourself. Yes. But in the meantime, didn't a beautiful Asian woman with high cheekbones walking? No, that's a different day. So I'm hard-headed, so I still chewed and swallowed, and I ate about 3 bites and I gave up. I thought that it would grow on you. Thầy cứng đầu lắm nghe, thầy nhai rồi nuốt xuống, rồi cắn thêm 2 miếng nữa. Ăn, tại mình cứ nghĩ là mình cứng đầu lắm, mình nói là từ từ ăn sẽ thấy ngon lại. Ăn là vẫn đắng nghe. Every single bite is so bitter. I said, I give up. Just had the onion, the onion. No, I mean the French fries. It's a slip of the tongue. So I'm telling you that it's a lot of cultivation is natural evolution. You don't need to force it. Thành ra như cái tu hành đó, khi mình tu đúng pháp, tự động nó tới như vậy. So what happens is I finally over the years realized that the Buddha told us all these things like a prediction. Like that eventually you're going to be like this, like this, like this. Thành ra cần tu cần thấy đó, cần cái Phật dạy, lời Phật dạy là Phật báo trước cho mình biết con đi đúng đường, động có nó sẽ tới như vậy. He says there's no rush, take your time. If you cultivate, eventually you go towards this direction. And you know the confirmation you're on the right tracks. Okay? Cái lời Phật dạy nó rất là từ bi. Nếu mà cái lời Phật dạy giống như là Ngài tiên tri cho quý vị biết á, mình tu tự động mình sẽ đi vào cái hướng đúng, nó sẽ là như vậy. Okay? If you decide to take the precepts even before you experience that, then you get there sooner. That's all. Tại nếu như quý vị mà quyết định mà thọ cái giới và theo cái lời Phật dạy đó sớm hơn, mặc dù chưa hiểu được á, thì sẽ tới đó sớm hơn thôi. Tại cái lời hay lắm. That's why I learned to enjoy the Buddha's teaching and appreciate it. It's such a blessing to be shown the way. Thành mà thầy mới hiểu được cái phước báo của cái người có phước báo là được người chỉ đường, chỉ hướng cho mình đi. So the blessings, nature of the blessings is that someone showed you the way in the proper way, the proper path. Okay? So anyway, that's why it says in the precept Dharma that you try to preserve it, sacrifice your life, preserve it. And if you do that, okay, that is a prerequisite for enlightenment. You cannot become enlightened unless you keep the precepts. Thành ra nói nhắc tóm lại quý vị, cái câu cuối cùng, cái tâm 404 này là cái này là nói cho quý vị biết, nói trước cho quý vị biết. Nếu quý vị muốn giác ngộ thì phải giữ giới mới giác ngộ được. Nó giản dị như vậy. The Buddha says what the Buddha taught is cannot be changed. He says if you want to become enlightened, you have to keep precepts. If you don't keep precepts, there's no way to become enlightened. Okay? That's a gift from the Buddha. He says, if you want to get there, okay, precepts. Thành Đức Phật dạy rõ ràng, quý vị mà muốn thành Phật đó, muốn giác ngộ đó, phải giữ giới. There's no other way, không cách nào khác hết. No other possible way. Okay? The sooner, the stricter you keep the precepts, the sooner you get there. Càng giữ, càng nghiêm khắc chừng nào, gắt gao chừng nào, càng tới đó sớm chừng nào. All right? So, I might just decide to give up the New Year's, just for the record, the New Year's occasional drinks. All right, any other questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. You're missing a no in the last sentence. It's to be, there is no awakening, I think, right? That's right. Thank you.
All right. Time is up. I have 2 more minutes. Does anyone else has any other questions or comments? Thầy còn 2 phút nữa. Có ai có thắc mắc hay là có muốn nói gì không? Now is the time to ask a short question. Yes. Anyone has a short question can ask. Something that can be discussed in 2 minutes exactly. 1 minute and 30 seconds. Yes, John. Are there any other traits on a woman we have to look out for women? That cannot be answered in 1 minute. No, I'm sorry. That many traits, huh? Like Judge Judy says, when you look at a woman, you say, beauty fades, but virtue lasts forever. She didn't say that, she said something else. All right. Có ai thắc mắc gì khác không? Yes? All right, then we stop here today. Let's transfer the merit and virtue. Actually, he's gone already, so we don't need to transfer. Do we need to transfer? I'm lazy. Oh. He's gone to the Pure Land. Yes, he's gone to the Pure Land already. Yeah. Because he has good preparation. Because we paved the way for him for several months, maybe to a year, and then they prepare for his 49-day Dharma, and then we came over to his house, and then counseled them on not to get in our way, to help him get rebirth, and they cooperated, so he made it. So it's very good. So I hope that you too will find your way to the Pure Land when it's time for you to go. Hôm nay là cái ông cụ này là được gia đình dọn đường để mà vãng sanh, rồi cả mấy tháng, cả năm rồi, xong rồi khi mà qua đời đó, rồi thỉnh cái pháp 49 ngày luôn nữa. Xong rồi khi qua đời đó, rồi thì thầy với dẫn một vài đệ tử tới nhà viếng thăm gia đình họ, rồi khuyên họ là yêu cầu họ hợp tác, đừng có làm những cái chuyện mà giữ chứng ông lại. Tại lúc mà ông mới qua đời ấy, ông đã có thể đủ phước sanh cõi trời rồi. When he passed away, he had enough blessings to go to the heavens. Okay, and rồi thầy yêu cầu họ là hợp tác, đừng có phá đám. Thành họ có hợp tác thì thành ra bây giờ ông cụ cũng đi rồi. Yes, sao? Nếu như mà con muốn đó, thì thầy khuyên con là nên thỉnh cái bạn bị vãng sanh đi. Tại vì như vậy này, tại con nên thỉnh lúc mà thầy còn có sức mà thầy làm. Chứ còn lúc mà con thỉnh sau này á, bây giờ con thỉnh bây giờ thì thầy tạo cái phước vãng sanh cho con. Ok? Chứ sau này ví dụ thầy già, thầy yếu rồi mà tới cầu cứu thầy, nó thầy nói con là ai? Con là ai? Mình có quen nhau không? Thì lúc đó con nên thỉnh rồi. Okay. Thì cái phước báo nó nhiều lắm. Tại cái ông thỉnh bây giờ nó lời ở chỗ là con thỉnh bây giờ đó, thì thầy con cho thầy cái cơ hội để thầy tạo cái phước cho con. Thì có 2 công chuyện, 2 cái lợi thứ nhất á, là mình gạt, mình soạn đường cho con những cái chướng ngại mà nó không cho phép con vãng sanh. Bây giờ mình gạt từ từ nó. Có 2 loại chướng ngại lúc mình còn sống và sau khi mình chết, 2 loại nó khác nhau. Thứ nhất là mình còn sống á, thì mình giải quyết những cái chướng ngại vãng sanh khi mình còn sống. Ok, rồi xong cái phần mà không giải quyết nó thì mình tạo phước báo. Ok, để mà cái phẩm vị mình nó cao hơn.
Thành ra con phải, nếu mà con tin thầy, con phải cho phép thầy giúp con ngay bây giờ, đừng có đợi, đừng đợi uổng. Tại lúc thầy còn có sức, thầy còn thì giờ, chứ còn sau này chẳng là thầy già đi hoặc có nhiều người quá, thầy làm thầy nhắm mắt thầy làm thầy không biết ai là ai hết đó, rồi xong rồi chia ra mỗi người trên đó, hiểu không? Thầy càng nhiều thì cái công đức của nó bị càng chia ra nhiều, thầy làm càng sớm càng tốt. Okay. Con bây giờ cái 49 ngày nó hơi phiền tí là tại vì có chắc là thầy sẽ chết trước khi con là 49 ngày đó. 49 ngày chỉ bắt đầu lúc 49 ngày thôi. Bây giờ trước hết là nên làm cái bài vị vãng sanh trước, nó tốt hơn. Cái bài vị vãng sanh. Dạ. Cái đó là cái khác nữa. Cái 49 ngày là nó chuyên cái pháp, nó chuyên môn để nó giải quyết những cái cản trở sau khi mình chết đó. Ngồi trong 49 ngày phải giải quyết hết. Tại cái nguy hiểm như vậy nè, là nhiều khi mình xui đó, là cái chướng ngại mà lúc mà sau khi mà một chướng ngại vãng sanh mình sau khi mình chết nó mới lộ ra. Nó không tới đánh trước, mình không có quyền đụng nó, hiểu không? Hiểu rằng mình đâu có quyền nó, bây giờ nó ở bên nước Nga, nó không đụng gì tới mình hết, đâu có quyền tới nó mà đánh nó trước được. Ok, nó đợi mình khi mình chết rồi nó mới tới, nó cản lại, nó bây giờ nó dùng hết tất cả sức, nó bây giờ không được đi vãng sanh, nó cản ngồi trong 49 ngày thôi. Nên làm gì bây giờ? Tại cái pháp 49 ngày á, nhiều khi mà cần thiết cái pháp đó, tại vì nó tới nó hung quá, nó ngồi trong 49 ngày á, nó cứ phá mình hoài. Nó làm tâm mình nó hoang mang, nó biểu con cái mình nó khóc, nó biểu vợ mình giữ chân mình lại, nó biểu cháu mình chạy nó nội ngoại đừng có bỏ con đi. Mấy cái thứ đó nó phiền dễ sợ lắm. Ok, nó đủ thứ cách á. Ok, nó tới nó cản mình lại thì nồi trong 49 mà mình phải giải quyết cho nó xong, mình cử đi càng sớm càng tốt. Ok, thành ra hai pháp nó khác nhau. Thầy nói đúng ra, những cái người mà tự tin đó, nghĩ là mình cần sống cuộc đời đàng hoàng, mình trước giờ mình sống người lương thiện, thì mình thỉnh cái bài vị vãng sanh trước, rồi xong rồi, tại vì cái phước báo nó càng nhiều nó càng tốt. Ok, rồi khi mình qua đời, nhiều khi mình không cần pháp 49 ngày luôn nữa, để muốn chắc ăn thì 49 ngày. Ok, tại hai cái nó khác nhau, hai cái công dụng nó khác nhau. Tại vì bây giờ cái phẩm vị nó tăng trưởng, mình cái này cái phước mình càng nhiều á, ok, thì cái phẩm vị nó càng ngày nó càng cao. Thì qua bên kia cái vị ở nhà lầu thay vì ở nhà trệt, chẳng hạn như vậy. Cái phước báo mình mình đang tạo phước báo bên kia, mình đang xây nhà bên kia. Ok, lúc mình còn sống đó, mình chưa đi đó, thì mình đang tạo phước báo để mình qua bên kia mình có nhiều cái phẩm vị mình nó cao hơn. Cái đó là công dụng ngay bây giờ đó. Ok, thỉnh chưa? Thỉnh rồi phải không? Ok, thỉnh đi, yeah. Thỉnh đi. Tùy. Thầy tùy. Cái thằng nhỏ đó nó có bài vị vãng sanh rồi, mẹ nó thương nó độ như vậy đó. Mẹ nó thỉnh bài vị vãng sanh cho thằng nhỏ đó rồi. Lúc mà nó 4-5 tuổi là mẹ nó thỉnh nó rồi. Những 4 tuổi mẹ nó thỉnh cho nó rồi. Thì thầy nói mà nếu như cuộc đời thầy còn lại này, nó không cần 49 ngày đâu, tại thầy đủ tạo đủ phước cho nó rồi, nó không cần sợ nữa, nó không cần phải lo nữa. Tại thầy có mấy chục năm luôn, thầy còn 20 năm nữa để làm phước cho nó. Ok, có nhiều người như vậy nó nhiều quá không sợ. Còn những người lớn chẳng hạn như thỉnh 1 năm 2 năm này nọ xong rồi thì thầy không thể nào nó nói trước được. Tại nó tới lúc đó mà nó ít quá, nó chưa đủ, nó tới nó làm hung có mình cũng chịu thôi. Thành ra ok, thành ra nếu bà cụ còn khỏe mạnh này nọ, mà bà cụ cuộc đời bà cụ không có gì phiền phức, không có tạo gì nghiệp nặng nề này nọ, thì cái vãng sanh nó cái cơ hội vãng sanh rất là lớn. Ok, nhưng thầy không dám quả quyết được, tại vì cái khổ nó
Bây giờ nó núp, những đứa nó khôn đó, cái thứ mà dữ nhất đó, nó núp bây giờ nó không lộ ra. Ok, thành bây giờ cái công dụng không là mình có phước báo này nào không, là mình còn mình soạn đường trước, chỉ soạn những cái nó lộ ra bây giờ thôi, mình soạn được rồi mình có thể mình tích trữ súng đạn, mình để trường nó cái tu nó lộ ra mình bắn nó được. Ok, mình sửa soạn hết. Ok, nhưng đều cái mà mình không thể tiên đoán trước được nó hung đến chừng nào. Tại vì con biết là cái nghiệp đời người á, nó cái chướng ngại nó từ vô thỉ, không có dễ đâu. Thành thầy sợ, thầy không dám nhắn qua quyết, hiểu không? Thành ra nếu như mà lúc đó mà cụ đi mà thầy còn sống á, thầy mà thịnh cái 49 ngày thầy thường thầy không dám cam đoan, vì thường nó đều đi được nổi trong 49 ngày. Ok. 49 ngày thỉnh rồi phải không? Nhưng cái 49 ngày chưa thỉnh phải không? Nếu mà thỉnh 49 ngày trước á, thì nếu mà bà cụ mà đi trước thầy á, thì chắc sẽ đi được. Còn nếu mà thầy đi trước bà thì chùa sẽ hoàn lại cái tiền 49 ngày cho con. Thầy sợ không nợ con đâu. Thì thỉnh trước đi, xong rồi. Thỉnh trước thì tốt hơn. Thỉnh trước thì trường hợp có chuyện gì đó thì thầy làm cho. Mà lỡ mà có chuyện gì xảy ra cho thầy đó, thầy biểu học trò thầy nó hoàn tiền lại cho con. không làm, không lấy tiền. All right. Tại vì cái gì biết không, tại thầy cũng ngại là tại vì cái chuyện mấy năm vừa rồi nó lộn xộn nhiều quá này. Rồi nhất là cái người mà thỉnh, nói cái vị biết, riêng cái vị biết á, cái người mà thỉnh cái ông cụ này đó, ông cụ mà đang làm này, mới đi đó, là vừa thỉnh cái bài về vãng sanh, vừa thỉnh luôn cái 49 ngày cùng một lúc luôn. Tại ông nói là ông muốn gửi người nào đi, không có lộn xộn gì hết đó, ông không muốn do dự gì hết đó. Mà cái người này là người thầy nợ nữa. Ok, người giúp đỡ thầy khá rất là nhiều. Thành thầy mới khi mà làm cái này thầy kẹt nó không biết là cái người này nó tới nó phá thầy không biết là nó bị ảnh hưởng gì không. Quảng Ngân hiểu không? Nó thỉnh thầy chừng dễ, nó không nói gì khó, mình cứ nó tới nó phá thầy ngại dễ sợ lắm. Thầy rất sợ cho nó, tại bây giờ nó không phải riêng cái chướng ngại, nó có một chướng ngại cho thầy, của thầy nó tới nữa. Ok. Thành ra bây giờ khi mà đi được thì thầy mừng lắm. Thầy nói là như vậy là mình trả xong cái nợ với người kia, mình xong rồi, mình không nợ người ta nữa, xong rồi. Giống như cái bà đó mà cúng cái chùa thầy xong thầy nói điều kiện là gì, nó cứu chồng tôi, bọn 5 rưỡi tôi cứu chồng rồi, tôi không nợ vậy, hiểu không? Không nợ vậy. Xin lỗi. Ok. Thành thầy ngại cái mấy tuần là thầy ngại với sợ, thầy không biết là có gì cản trở, mình vẫn mang nợ người ta phiền lắm. Thầy rất là kỳ nợ người ta. Thành ra đi được thì thầy mừng, mình mừng xả thở ra, nó ôi thôi mình không còn nợ người ta, kể như là cái nợ mình xóa rồi, kể như xong, mình nhìn nhau mà không còn áy náy, không còn phải ngại cái gì nữa hết. Trả cho nó xong. Okay, so too long to translate into English. You can ask them privately. Yeah. Okay, but thank you for your patience. Let's transfer the merit and virtue to him, because you want us to finish it all the way, right? As we promised, because even if he's gone, he still gets the blessings for his cultivation over there. Okay? All right. So let's thank you. Let's spend 10 minutes to close it out.
Please turn to page 38 of the small handbook. "38, please. Nam mô Chính Nhân Đi Bu Sa Mô Sa. Nam mô Chính Nhân Đi Bu Sa Mô Sa. Nam mô Chính Nhân Đi Bu Sa Mô Sa. Nam mô Bồ Đề Huệ Sa Phổ Bu Sa. Nam mô Bồ Đề Huệ Sa Phổ Bu Sa. Nam mô Bồ Đề Huệ Sa Phổ Bu Sa. Bồ Đề Bồ Lô Mi Đô Sinh Tinh Quán Tự Tại Bồ Sa Sinh Sân Bồ Rật Bồ Lô Mi Đô Sư Chao Chế U Yun Chế Cung Tu Y Chế Gu Sơ Đi Tư Sơ Bồ Y Cung Cung Bồ Y Sơ Sơ Chi Sư Cung Cung Chi Sư Sơ Sơ Giang Chính Sư Y Vũ Đủ Sư Sơ Lý Tư Sư Tu Ba Cung Xiang Bồ Sân Bồ Nhê Bồ Châu Bồ Chính Bồ Trần Bồ Chiến Sư Cụ Cung Trung Vũ Sơ Vũ Châu Xiang Sinh Sư Vũ Yên Ở Bi Sơ Sân Y Vũ Sơ Sân Xiang Vây Chủ Phá Vũ Yên Chế Nai Chư Vũ Y Sư Chế Vũ Minh Y Vũ Minh Chi Nai Chư Vũ Lao Sư Y Vũ Lao Chư Chi Vũ Cụ Chi Miê Đạo Vũ Chư Y Vũ Tơ Y Vũ Xoa Tơ Cụ Bồ Tỳ Sa Tô Y Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Cụ Xin Vũ Hoa Ai Vũ Hoa Ai Vũ Yêu Cung Vũ Yên Lý Điện Đạo Mộng Xiang Chiếu Chính Niết Bàn San Chư Chủ Phật Y Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Cụ Tơ Nhiều Đô Lô San Miao San Phù Tỳ Vũ Chư Bồ Rơ Bồ Lô Mi Đô Sư Ta Sân Châu Sư Ta Miệng Châu Sư Vũ Sang Châu Sư Vũ Đăng Đăng Châu Nân chú ý chế cụ trần sư bù sư Vũ số bồ rơ bồ lô mi đồ châu chí chúa châu ye chế đi bồ lô chế đi bồ lô sân chế đi bồ tỳ sa bờ nam mô mi đô phật đô đô chế đô ye đô đi ye đô mi ni đu phật bi mi li đô di răng phật bi mi li đô bi ra lần đi mi li đô bi ra lần đô chế mi li chế chế no
揭多迦利娑婆诃。南无阿弥陀佛耶。多多揭多耶多利耶多阿弥利多婆毗阿弥利多悉檀婆毗阿弥利多毗沙能地阿弥利多毗沙能多揭弥利揭揭那揭多迦利娑婆诃。南无阿弥陀佛耶。多多揭多耶多利耶多阿弥利多婆毗阿弥利多悉檀婆毗阿弥利多毗沙能地阿弥利多毗沙能多揭弥利揭揭那揭多迦利娑婆诃。南无萨瓦怛多耶多瓦勒揭利安三波拉三波拉吼。南无萨瓦怛多耶多瓦勒揭利安三波拉三波拉吼。南无萨瓦怛多耶多瓦勒揭利安三波拉三波拉吼。南无苏鲁巴耶怛多耶多耶大智多安苏鲁苏鲁摩拉苏鲁摩拉苏鲁娑婆诃。南无苏鲁波耶怛多耶多耶大智多安苏鲁苏鲁摩拉苏鲁摩拉苏鲁娑婆诃。南无苏鲁波耶怛多耶多耶大智多安苏鲁苏鲁摩拉苏鲁摩拉苏鲁娑婆诃。安耶耶那三波哇巴日来吼。安耶耶那三波哇巴日来吼。安耶耶那三波哇巴日来吼。莲智
尘埃云深，悉法尽路中求，别莲花为枯木花，盖尽身不对不散，为万律师方三世一切佛，一切不散，何三摩诃般若波罗蜜。南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛，南无阿弥陀佛。阿弥陀